Mỗi mùa xuân sang mẹ tôi già thêm một tuổi. Vâng, kính chào cô chú các anh chị đã trở lại với kênh Mẫn KH84. Thì hôm nay Mẫn KH sẽ giới thiệu cho các bạn một ngôi chùa cổ nằm ở Mỹ Tho, Tiền Giang. Đó là chùa Vĩnh Tràng. Và nhân dịp đại lễ Vu Lan năm 2023, Mẫn KH kính chúc cô chú các anh chị và kính chúc những ai đang còn mẹ thì tự cài cho mình một đóa hoa hồng màu hồng, và những ai đã mất mẹ thì hãy tự cài cho mình đóa hoa hồng màu trắng. Xin kính chúc các cô chú anh chị thật nhiều sức khỏe và thành công trong cuộc sống. Sau đây Mẫn KH sẽ giới thiệu về đôi nét về chùa Vĩnh Tràng. Chùa Vĩnh Tràng tọa lạc trên đường Nguyễn Trung Trực, ấp Mỹ An, xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang, Việt Nam. Lịch sử đầu thế kỷ 19 được ông Bùi Công Đạt bắt đầu xây dựng. Năm 1849, Hòa thượng Thích Huệ Đăng ở chùa Giác Lâm, Gia Định về trụ trì, tổ chức xây dựng thành ngôi đại tự và đặt tên là chùa Vĩnh Trường, với ngụ ý ước cho chùa được vĩnh cửu, đối sơn hạ, trường tồn, tề thiên địa. Người dân vùng lân cận này thường quen gọi là chùa Vĩnh Tràng. Năm 1907, Hòa thượng Chánh Hậu đã cho trùng tu ngôi chùa, pha lẫn cả nét kiến trúc Á Âu. Đây là một ngôi chùa nổi tiếng ở Nam Bộ và là một địa danh nổi tiếng của khách hành hương và khách du lịch. Năm 1984, chùa Vĩnh Tràng được Bộ Văn hóa Thông tin, nay là Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch, xếp hạng di tích cấp quốc gia. Nói về kiến trúc, chánh điện được bài trí trang nghiêm, chùa được bảo tồn nhiều tượng cổ, bao lam, chạm gỗ, công phu, bộ tháp La Hán, thường kỳ thú là những tác phẩm tượng tròn độc đáo các nghệ nhân Nam Bộ tạc vào đầu thế kỷ thứ 20. Chùa được xây cất do công trình kiến trúc của nhiều người trong nhiều năm, là một ngôi chùa lớn được kiến trúc khá tinh vi, đa dạng theo lối kiến trúc tổng hợp Á Âu, Pháp, La Mã, Thái, Miến Điện, Chàm. Tuy nhiên, chùa vẫn đậm nét kiến trúc điêu khắc theo truyền thống của Việt Nam. Chùa Vĩnh Tràng được kiến trúc theo dạng chữ quốc, gồm 4 gian nối tiếp lẫn nhau: tiền đường, chánh điện, nhà tổ và nhà hậu, rộng 14.000 m², dài 70 m, rộng 20 m, xây bằng xi măng và gỗ quý. Nền đúc cao 1 m, xung quanh xây tường vững chắc. Phía trong chánh điện và nhà tổ làm theo kiểu Trung Quốc nhưng vẫn giữ được nét kiến trúc của Việt Nam. Nối hai bên này là một khoảng nhỏ có hòn non bộ giữa. Hòn non bộ này được phác họa lại cảnh thiên nhiên sinh động mang bản sắc của Việt Nam. Đứng trên hòn non bộ nhìn về phía mặt sau chánh điện, mặt trước nhà tổ, ta sẽ thấy lối kiến trúc Roma với những hàng đá màu của Pháp được trang trí trên thành nóc, trên những cột xây bằng xi măng kiểu cách. Đi vào từng gian thấy một màu vàng óng ánh được thép lên trên hình chạm trên các tượng Phật. Những đôi lông trù trong gian điện là những cây cột tròn bằng gỗ quý, kiến trúc theo thượng thu hạ cách. Trước chùa có 2 cổng tam quan kiểu võ tinh xảo được xây theo kiểu cổ lầu, để hình Hòa thượng Lê Ngọc Xuyên đứng trên bậc đúc bằng xi măng. Cửa ngõ này cẩn toàn bằng đồ sứ của Trung Quốc. Sứ Việt Nam in hình long, lân, quy, phượng, canh, mục, ngư, tiều, các câu đối cẩn bằng miễn chai, nổi màu sắc óng ánh. Chùa Vĩnh Trường được trang bị 60 tượng Phật đúc bằng gỗ, bằng đồng, bằng đất, nung, xi măng, đa số tượng bằng gỗ. Tất cả được xếp vàng óng ánh và được tạo vào cuối thế kỷ thứ 19, đầu thế kỷ thứ 20. Riêng 3 tượng đồng Di Đà cao 98 cm, Quan Âm và Thế Chí cao 93 cm được tạo tác giữa thế kỷ thứ 19. Bên cạnh pho tượng, hiện vật còn lại trong chùa là Đại Hồng Chung mang tên Pháp Bảo Chuông, cao 12 m, nặng khoảng 150 kg, được đúc giữa tháng 5 năm 1854, khắc chữ Vĩnh Trường Tự. Hiện nay Pháp Bảo Chuông không sử dụng được, bị hỏng do nằm lâu dưới nước trong thời gian thất lạc. Ngoài ra, chùa còn sở hữu 20 bức tranh sơn thủy giá trị liên thành. Tuy nhiên, ảnh hưởng tranh vẽ của Trung Quốc nên những bức vẽ này đậm nét dân gian Việt Nam, in hình mai lan, cúc trúc và phong cảnh Việt Nam. Các bức tranh và những câu đối. Các bức tranh là công trình Long Giang Cư Sĩ phát họa năm 1904. Những bức hoành câu đối trong chùa được điêu khắc chữ nổi thép vàng như những chữ Hoàng Kim Bửu Điện được khắc từ năm 1851. Từ trước đến nay, ngôi chùa vẫn được bảo quản tốt. Bổn đạo khắp nơi vẫn thường đến viếng, góp tiền của cho việc tu sửa chùa. Các tu sĩ trong chùa vẫn chú trọng công tác bảo vệ chùa. Gần đây, chùa được xây dựng thêm một tượng Phật đứng có kích thước rất lớn, tượng màu trắng
diễn tả Phật đang trông nom chúng sinh các cõi. Tượng Phật được người dân địa phương cho là biểu tượng của ngôi chùa hiện nay. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi sự tích của chùa Vĩnh Tràng. Và tiếp sau đây là một sự tích mà ai cũng cần phải biết trong tháng 7 này, đó là sự tích Mục Kiền Liên cứu mẹ. Mời các bạn và quý vị khán giả xem tiếp phần tiếp theo nhé. Vu Lan còn được gọi là lễ báo hiếu, là một trong những ngày lễ chính của Phật giáo Đại Thừa Bắc Tông và là phong tục của người Việt Nam và người Trung Hoa. Lễ này trùng với Tết Trung Nguyên của người Hán và cũng là trùng hợp với ngày rằm tháng 7 xá tội vong nhân của phong tục Á Đông. Theo tín ngưỡng dân gian là ngày mở cửa địa ngục ân xá cho vong nhân, nên có lễ cúng cô hồn vào buổi chiều cho các vong linh không nơi nương tựa, không có thân nhân trên dương thế để thờ cúng, và là ngày mọi người tù nhân ở địa ngục có cơ hội được xá tội, được thoát sanh về cảnh giới an lành. Vào tháng 7 âm lịch, người Việt Nam và người Trung Quốc theo phong tục dân gian tin tháng 7 không may mắn, là có những điều kiêng kỵ, cũng như là khuyến khích ăn chay và làm việc từ thiện. Ở Việt Nam, tháng 7 âm lịch cũng bị nhiều người coi là thời gian xui xẻo nhất trong năm và phải kiêng kỵ nhiều thứ. Có ý kiến cho rằng quan niệm này không có trong phong tục của người Việt. Và sau đây là sự tích Mục Kiền Liên cứu mẹ. Xuất phát từ sự tích Đại Đức Mục Kiền Liên, một trong hai đại đệ tử của Phật Thích Ca, với lòng đại hiếu đã cứu mẹ của mình ra khỏi kiếp ngạ quỷ. Vu Lan là ngày lễ hàng năm để tưởng nhớ công ơn cha mẹ và tổ tiên nói chung, cha mẹ của kiếp này và của các kiếp trước. Theo kinh Vu Lan thì ngày xưa Mục Kiền Liên đã tu luyện thành công phép thần thông. Mẹ của ông là bà Thanh Đề đã qua đời. Ông tưởng nhớ và muốn biết bây giờ mẹ mình như thế nào, nên dùng mắt phép nhìn khắp trời đất để tìm. Thấy mẹ mình vì gây nhiều ác nghiệp phải sanh làm ngạ quỷ, bị đối khát hành hạ, khổ sở. Ông đã đem cơm xuống tận địa ngục để dâng mẹ. Tuy nhiên nghiệp ác đã đến lúc phải trả thì không ai có thể ngăn cản được. Vì vậy khi thức ăn đưa lên miệng đã hóa thành lửa đỏ. Cũng theo kinh Vu Lan Bồn, Mục Kiền Liên quay về tìm Đức Phật để hỏi cách cứu mẹ. Phật dạy rằng dù ông thần thông quảng đại đến đâu cũng không đủ sức cứu mẹ ông đâu. Chỉ có một cách, nhờ học lực của các chư tăng khắp mười phương, hồi hương công đức để tiêu trừ nghiệp ác mới mong giải cứu được. Ngày rằm tháng 7 là ngày thích hợp để cúng thỉnh chư tăng. Hãy sắm sửa lễ cúng vào ngày đó. Làm theo lời Phật, mẹ của Mục Kiền Liên đã được giải thoát. Phật dạy rằng chúng sanh ai cũng muốn báo hiếu cho cha mẹ. Cũng theo cách này, Vu Lan Bồn Pháp, từ đó ngày lễ Vu Lan ra đời. Mời các bạn cùng Mẫn Ca Hát tìm hiểu ngày lễ Vu Lan tại Việt Nam như thế nào nhé. Tại Việt Nam, việc cúng rằm tháng 7 bao giờ cũng phải cúng ở chùa, thờ Phật trước rồi mới cúng tại gia. Lễ này thường được làm vào ban ngày, tránh làm vào ban đêm khi mặt trời đã lặn. Ngoài ra, theo truyền thống tín ngưỡng thờ cúng tổ tiên, trong dân gian ngày này là ngày xá tội vong nhân, nên nhiều nhà có mâm cơm cúng trước nhà, cũng để cúng những vong linh bơ vơ không gia đình. Còn gọi theo dân gian cúng cô hồn, cúng thí, tặng thức ăn. Vào ngày này mọi gia đình đều cúng 2 mâm, cúng tổ tiên tại bàn thờ và cúng chúng sinh, cúng thí thực hay cúng cô hồn ở sân trước nhà hoặc trên vỉa hè nếu đường rộng. Thời gian cúng vào buổi chiều. Trên mâm cúng tổ tiên, gia đình bày mâm cổ, mặn, tiền vàng và những vật dụng cho người cõi âm, đồ mã làm bằng giấy có tính tượng trưng, những hình dạng giống như đồ thật, quần áo, giày dép, tiền vàng mã, ngựa và các vật dụng trang sức, người giúp việc, đến những vật hiện đại như nhà cao tầng, xe ô tô, xe máy điện, điện thoại, tủ lạnh, tivi, để cho người cõi âm có được một cuộc sống tiện nghi giống như người dương trần. Những đồ lễ đó thường được làm tại các cơ sở sản xuất nổi tiếng ở khu phố Vàng Mã, chợ lớn thành phố Hồ Chí Minh, được vận chuyển đi khắp các tỉnh thành. Trên mâm cúng cô hồn thì lễ vật gồm có quần áo với nhiều màu sắc xanh, tím, hồng, vàng, xanh lá và các loại bánh kẹo, chè, lam, kẹo vừng, kẹo dòi, bánh quế, 12 chén cháo loãng, cháo hoa, tiền vàng mã, nước suối hoặc là rượu, chén muối, chén gạo, ngô, khoai lang, vân vân. Tại các chùa và các hội đoàn Việt Nam, vào ngày lễ Vu Lan thường có nghi thức bông hồng cài áo, là một bông hồng cho những ai đang còn mẹ và bông hồng trắng cho những ai đã mất mẹ, nhắc nhớ về lòng hiếu thảo và tình người. Nghi thức này do Thiền sư Thích Nhất Hạnh
khởi xướng trong cuốn sách viết năm 1962. Một số địa phương có tục lệ riêng như ở Quy Nhơn thì người dân xếp thuyền giấy rồi thả ra biển để tưởng nhớ những ai ra khơi rồi mất ở thập niên năm 1980 và năm 1990 với nạn thuyền nhân vượt biển. Vào tháng cô hồn, người dân Việt Nam tin rằng không may mắn và là có những điều kiêng kỵ như không mua sắm, không đi chơi, không nhổ chân lông, không phơi quần áo, không bơi lội. Và tùy vùng còn thêm những kiêng kỵ khác như không khai trương, không mở cửa hàng, lập gia đình hay xây nhà. Nhiều người còn kiêng cữ cả ăn chay trong tháng 7 nên các hàng quán bán thức ăn mặn, rượu tại thành phố Hồ Chí Minh buôn bán ế ẩm thường đóng cửa sớm. Tuy vậy, Hòa thượng Thích Bảo Nghiêm, Phó Chủ tịch Hội đồng Trị sự Trung ương Phật giáo Việt Nam, quan niệm của người Việt Nam là không có tháng cô hồn mà chỉ có tháng xá tội vong nhân. Do đó, thay vì cúng bái, tôn thờ những điều mê tín, con người nên hướng tới điều thiện như xá tội vong nhân, báo hiếu với cha mẹ, ông bà. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi kênh video của Mẫn Khắc 84 đến nay là hết. Xin chào và tạm biệt các bạn.